Thì em cũng có dính vào chơi cá độ ấy chị ạ. Hiện giờ số nợ của em nó rơi khoảng hơn 1 tỷ. Lúc lập gia đình mà nhìn thấy cái người kia mà có cái dấu hiệu tứ đổ tường là phải tránh xa, không bao giờ kết hôn với người như vậy. Nhưng vợ em nó dốt, vợ em biết em từ trước đã như thế mà vẫn cưới em. Thế cô ấy dốt thì cô phải lãnh cái hậu quả là bây giờ có ông chồng như này vẫn phải ở bên cạnh như này. Thực tế thì vợ con vẫn còn, nhưng mà vợ em có đôi lần nói về câu chuyện ly hôn, thái độ rất là thiếu tôn trọng. Em nghĩ thì nếu mà đã tha thứ cho em về cái việc đó thì cũng cần sự tôn trọng cho em. Xin chào, đây là podcast Bạn ổn không? Nơi lắng nghe và chữa lành mọi tâm tư, được dẫn dắt bởi nhà báo Quảng Hường và chuyên gia tâm lý Trần Kim Thành. Mình đang có chuyện gì trong mối quan hệ gia đình à? Trước đây thì em cũng có dính vào chơi cá độ ấy chị ạ. Sau đó thì em cũng bỏ rồi. Năm ngoái thì em có quen vợ và em lấy vợ, cũng gần nhà nhau thôi. Nhưng mà vợ em cũng có biết là em là chơi bời và có nợ. Và trước khi cưới thì em cũng có nói với vợ em là em cũng đang nợ một số tiền là khoảng vài trăm triệu. Sau đó thì hai đứa cũng quyết định đến cái việc là kết hôn. Đến tháng 3 năm vừa rồi, vợ em cũng sinh cháu. Tháng 6 năm nay này thì em lại dính vào cái sự việc là em chơi và em nợ như vậy. Hiện giờ số nợ của em nó rơi khoảng hơn 1 tỷ. Lúc đấy thì không ở cùng nhau, và tại vì là em đi làm thì ở trong miền Nam, còn vợ em thì lấy chồng xong thì sinh cháu thì ở ngoài Bắc. Nói chung là em biết là vợ em cũng rất là giận và gia đình hai bên rất là giận em, và em cũng có hỏi bây giờ cho anh một cơ hội để anh làm lại thì em sẽ đi về, em sẽ bỏ công việc ở trong miền Nam ra ngoài Bắc để thứ nhất là cho nó gần gia đình và mọi thứ nó cũng thuận lợi hơn. Và em thì cũng đồng ý về cái việc đó. Sau đó thì em về ngoài Bắc rồi em cũng tính cái đường công việc của em, nhưng mà em không biết là bên gia đình vợ có tác động hay không. Thì vợ em có bảo em là đi vào trong miền Trung làm với cậu vợ. Ok là em chấp nhận cái việc là em đi vào trong đó làm với cả bên cậu vợ. Từ cái thời gian tháng 6 đến bây giờ em cảm thấy nó càng tồi tệ hơn. Ví dụ như là cái việc mà vợ em bảo là tha lỗi cho em để em làm lại chẳng hạn. Thì ok cái đấy thì em biết. Nhưng mà về cái việc mà ví dụ như em làm gây ra một cái sự việc nó rất là bình thường thôi, nhưng mà vợ em nhiều khi cáu gắt hơn, rồi nói chung là có vẻ lạnh nhạt hơn rồi các thứ. Về cái câu từ nói chuyện với em, với gia đình em thấy là không có tôn trọng. Em vô tình thôi, em xem được cái đoạn tin nhắn giữa bố vợ và vợ nói chuyện với nhau thì em thấy là không tôn trọng em. Và điểm cũng một cái việc nữa là vợ em thì nghĩ là không muốn cho mẹ em tham gia vào cái việc nuôi con ấy. Thì thực ra là em thấy mẹ em thì cũng không có tham gia vào cái việc nuôi con đâu. Tối thì mẹ em lên phòng thì lúc đấy vợ em chuẩn bị cho cháu ăn. Mẹ em thấy pha sữa để đấy, nhưng mà chắc là vợ em chưa kịp cho con ăn ấy, nên là mẹ em cho ăn. Sau đó thì vợ em lúc tối vợ em bỏ sang bên cái phòng bên cạnh và cứ để cho mẹ em với cả con em như vậy. Mẹ em thì chắc là cũng hơi vụng trong cái việc là chăm cháu, nhưng mà cho ăn không được nên là cháu nó khóc. Thì mẹ em thấy cháu khóc như vậy thì hôm qua bảo vợ em là sang cho cháu ăn. Thì vợ em có nói là con không cho, mẹ thích thì mẹ nuôi đi, ý là như vậy. Và có nói lớn lúc đó thì em có gọi điện cho vợ em mà. Thì em cũng có rất là khá là tức giận về cái thái độ như vậy, em có nói vợ em. Rồi sau đó thì bố mẹ em cũng có gọi vợ em xuống để nói chuyện về cái sự việc như vậy. Thì thực tế thì em thấy là cái cư xử như vậy là không được. Đi làm thì em cảm giác là em không có sự cố gắng nữa, em cảm thấy nó rất là chán. Và có nhiều lần em bảo là nếu mà em mà cứ như vậy, tốt nhất là anh đi về ngoài đó. Lúc mà cưới xong thì mà nghỉ đẻ giờ thì thời gian ở trên nhà ngoại cũng nhiều hơn. Tháng 6 đó thì sự việc của em nó xảy ra thì vợ em cũng tức tối, là vợ em cũng về trên nhà ngoại ở. Nhiều khi là vợ chồng cãi nhau thì vợ em lại về nhà ngoại. Thì là vợ em bảo là ở dưới nhà em thì không được thoải mái. Và thực tế em nghĩ thì nếu mà đã tha thứ cho em về cái việc đó thì cũng cần sự tôn trọng cho em. Đây em có hai sự việc. Cái sự việc chính là sự việc của em, đó chính là cái việc mà em dính vào cá độ đó. Vì sao em chơi cá độ vậy? Thực sự thì có nghĩa là cái điều kiện của em cái lần đầu tiên ấy thì cũng không phải là em tốn tiền, mà mình vào mình chơi, rồi sau đó thì mình nợ, cái tâm lý là mình đỡ nợ. Thứ hai thì em có đi làm ở trong miền Nam ấy, em bị một đứa bạn nó lừa mất 70 triệu đó. Nhưng đây xong là mình cũng bí quá thì mình cũng lại vướng vào cái con đường đó thì càng ngày nó lại càng sâu à. Vậy là trong đầu em có một cái niềm tin ý là em chơi cá độ để có tiền. Có tiền nhanh. Có tiền nhanh và nhiều. Đấy là cái niềm tin ở trong một cách vô thức ở trong đầu em, nó có cái niềm tin đấy, không biết ai đã gieo vào đầu em từ bao giờ.
Mình nghĩ là chơi thì sẽ có tiền nhanh và nhiều, nhưng mà đó là cái niềm tin ban đầu thôi. Nhưng khi mình chơi nó sẽ phạt một hệ thống cái cảm xúc của gây nghiện. Cái cảm xúc thắng thua nó khiến con người bị nghiện cái cảm xúc đó, tại vì nó tăng cái dopamine, nó tăng cái cortisol nhanh, rất là nhanh chóng, nó làm cho con người cảm thấy hưng phấn, nó sẽ làm con người cảm thấy muốn chiến đấu. Người cầm cái bao giờ cũng là cái người được. Nên là mình mà chơi là mình thực ra mình đang tự đốt tiền của mình thôi. Họ có thể cho mình 1 lần 2 lần, nhất là bây giờ họ đã thiết lập bằng các cái lệnh code, bằng các cái công nghệ rồi, thì đương nhiên là nó sẽ không bao giờ mà để cho nó thua được. Nó chỉ thả con săn sắt bắt con cá rô thôi. Và đôi khi mình thắng thì thực ra mình cũng đang thắng trên cái tiền mà đó là xương máu của những người khác, cũng đang đốt trên cái lò đó, chứ không phải thắng của nhà cái đâu. Tức là cái niềm vui của mình đang được xây dựng bằng nỗi đau khổ của những người khác. Bởi vì khi họ mất tiền rồi họ sẽ tan nát gia đình, vợ con họ bỏ, con cái họ không cây ăn, một gia đình nheo nhóc, rồi họ hận thù, họ đau đớn, họ trách móc cái người chồng đó sẽ trách móc cái trò chơi đó, trách móc những người chơi cùng, trách móc cái thứ mà họ đang tham gia, phải không? Thế nên cái đồng tiền nếu mình có được nó cũng không là đồng tiền mang lại hạnh phúc cho mình. Mình có nó thì mình càng bất an, càng mang thêm nhiều cái nghiệp rất là mệt mỏi trong người mình. Cái cảm xúc bản năng của mình được kích hoạt cũng chỉ làm cho mình hưng phấn một lúc đó thôi, nhưng sau đó kể cả mình thắng, đời mình nó cũng sẽ không vui. Ở đây nếu em hiểu cái cơ chế của nó ấy, thì em có thể tỉnh táo để rút chân ra sớm. Cái mà nó lôi cuốn mình mạnh ấy, nó không chỉ là bị thúc đẩy bởi niềm tin mà còn là cái cảm xúc hưng phấn. Nên chị hỏi thật em là trong quá trình em chơi đó, em có thấy hưng phấn không? Có chứ chị. Đó. Lúc mình thắng mình cũng khá là hưng phấn, và lúc thua thì mình khá là bị gọi là bị stress. Có thể là có phần nào đó cái tính làm trong em nó cũng khá là nhiều, cái tính chiến đấu, tính phiêu lưu, cái tính mạo hiểm á cũng khá là nhiều. Em nhận thấy là em cũng khá là mạo hiểm đó, nhưng bị đè nén, nó chưa được có cơ hội để thỏa mãn nó đủ, lên nó tìm những cái chỗ để thỏa mãn nó. Những người mà như em ấy, họ sẽ làm những cái nghề mà thỏa mãn được cái xung năng tự nhiên, bản năng gốc trong họ như thế, thì họ sẽ không tham gia vào những cái con đường như thế này. Ví dụ họ làm cái nghề săn bắt cướp chẳng hạn, đúng không? Tha hồ thiêu thiêu mạo hiểm, đúng không? Tha hồ hồi hộp, đúng không? Chẳng hạn lái xe nó cũng thỏa mãn cái nhu cầu một phần nào đó, được hưng phấn, được thay đổi, rồi được phiêu lưu phần nào đó. Lái thuyền ha, rất nhiều việc chứ không phải một việc. Mình tự quan sát trong cuộc sống, mình xem cái việc nào nó thỏa mãn cái nhu cầu đó của mình. Khi mình nhận ra đó, mình có thể quản lý được nó. Quản lý ở đây là mình có thể dùng nó vào những cái việc ích lợi, thay vì mình dùng những cái bản năng đó vào những cái việc tác hại. Nhưng đừng thỏa mãn quá, vừa đủ thôi, hoặc là gần đủ thôi. Bởi vì nếu mình thỏa mãn quá, dần dần cái nhu cầu nó càng ngày càng được khuếch trương lên. Và khi nó khuếch trương quá lên thì nó sẽ làm bẹp đi những cái thứ khác trong cuộc sống cũng cần thiết nữa. Nó giống như con trâu á, mình cầm cái dây thừng, mình kéo cái mũi nó đi theo mình, thì mình dẫn nó đến cái chỗ để ăn cỏ thì nó ăn cỏ lúc mình thỏa mãn nó đây, rồi mình kéo nó đến cái chỗ để mà cày ruộng thì nó cày ruộng cho mình, được không nào? Thì đấy là mình đang quản lý cái con trâu đó, là cái bản năng tình dục trong mình đó em, cũng thỏa mãn vừa đủ. Bởi vì em cho con trâu ăn nhiều quá thì nó sẽ mệt, nó sẽ no, nó chỉ muốn nghỉ ngơi, nó có làm nữa. Vâng, đúng rồi. Mình phải xử lý được cái niềm tin của mình, vì mình đã từng có cái suy nghĩ rằng chơi cá độ có tiền nhanh và nhiều, nên là lúc nào mình cần tiền nhanh á, lúc cần tiền nhiều là mình lại nghĩ đến nó em ạ. Rồi chơi thì lại mất tiền, rồi lại phải gỡ, rồi lại cứ chơi gỡ, thì là thành một cái vòng lặp mình không dứt ra được, nó cưỡng chế cái hành vi đó của mình. Thì bây giờ em phải biết cái niềm tin đó của em hay suy nghĩ em là sai lệch. Em hình dung nhá, em nhìn xem 100 người chơi cá độ thì bao nhiêu người có tiền? Đúng rồi. Hay là 100 người chơi thì 99,9 người là mất hết tiền, thậm chí là ra đây ở tan nát gia đình, đúng không? Chồng vợ ly tán, rồi con cái không có người lo, phải không nào? Rồi con cái nó nhìn bố nhìn mẹ như vậy, nó không có ai để lương tựa vào, để lớn lên nó nhìn thấy hình mẫu như thế, nó lớn lên nó trở nên lệch lạc, là hỏng trong cuộc đời này của nó ha. Thế nên là cái niềm tin này là không đúng. Em phải xây dựng một cái niềm tin đúng ở đây là gì? Chơi cá độ là một trò chơi gây nghiện, nó sẽ cuốn mình vào cái vòng lặp cứ chơi hoài để gỡ và thua, càng ngày càng thua thêm. Thì đấy mới là niềm tin đúng, cái suy nghĩ đúng về cái trò chơi này. Đúng không? Và cái thứ hai, đây là một trò chơi thúc đẩy lòng tham vô độ của con người và bản năng thắng thua của con người, dựa trên một phương tiện gây hại cho bản thân người chơi và xã hội. Khi em có được hai cái suy nghĩ đúng đắn như vậy thì cái niềm tin kia nó sẽ không thúc đẩy em nữa. Nhưng em có thực sự nhận ra cái điều đó hay không thôi? Cái này em biết nhá, thì sẽ không thắng được. Nhưng mà đến cái thời điểm mà em nợ ấy thì không muốn đi vay mượn, rồi tự tìm cách để mình xoay sở cái đồng tiền đó. Trong lúc đó thì em mới dấn thân vào cái việc đó lại lần thứ hai. Vậy mình tìm được cái hệ suy nghĩ thứ ba khiến em lại dính vào cái điều này tiếp tục. Đó là bí bách quá, không có cách nào để vay tiền để trả nợ, thì em lại nghĩ đến việc chơi nó để có tiền. Đúng rồi. Vì cái này nó không đòi buộc em cái gì cả, đúng không? Em vẫn có thể có cơ may, mặc dù xác suất là rất thấp thôi. Mình có được, gọi là mình cầu may ấy chị ạ. Khi em thấy một con người mà chỉ cầu mong và may rủi hên xui thôi á, là họ đang đánh mất hết các cái sức mạnh của họ rồi. Sức mạnh bản thân, sức mạnh ý chí, sức mạnh của lao động, sức mạnh của giá trị bên trong bản con người mình, sức mạnh của trí tuệ của mình.
Thế thì việc mình chơi cái trò này nó sẽ biến mình thành một phế nhân như vậy đó em. Cái việc cần kiếm tiền để trả nợ là một cái mục đích đúng, nhưng cái phương tiện để em thỏa mãn cái mục đích đó là sai. Đó là em lại chơi để kiếm tiền, đúng không? Đúng rồi chị. Cái đồng tiền nó sẽ phải là giá trị của bản thân mình. Khi mình trao giá trị cho người khác thông qua sức lao động, thông qua trí tuệ, thông qua dịch vụ nào đó của mình nhận đồng tiền đó chính là lúc mình đang trao lại giá trị của mình cho xã hội. Cái đồng tiền đấy là đồng tiền tốt đẹp, nhưng đồng tiền mà không dựa trên một cái điều gì cả, chỉ dựa trên lòng tham, đấy là đồng tiền không tốt, bởi vì nó sẽ thiêu hủy mất cái giá trị của mình, nó biến mình thành phế nhân rồi. Thế thì ở đây em tiếp tục giữ cái niềm tin là cần phải có tiền để trả nợ, nhưng mà phải thêm vào là cần kiếm tiền một cách chân chính để có tiền trả nợ. Bởi vì thông qua những cái việc đó, nó sẽ không chỉ mang lại cho mình tiền để trả nợ, mang lại tiền để cho mình lo cuộc sống đâu, nó còn thăng tiến con người mình lên, nó phát triển con người mình lên, nó phát triển trí tuệ, kỹ năng, đạo đức, nhân phẩm của mình lên. Chứ còn chỉ để kiếm tiền thôi thì nó chỉ là một phần rất nhỏ thôi em. Có 3 cái niềm tin em phát hiện ra ở em thì mình đã xử lý 3 cái niềm tin đó rồi. Thì khi 3 niềm tin này được xử lý thì có thể nó sẽ đỡ cho em, và sau này em không còn bị vướng mắc cái niềm tin đó để mà em lại quay trở lại con đường đó nữa. Thế thì bây giờ để mà giải quyết cảm xúc thật đó, thì nó cần phải có hành động ở đó để nó giải phóng cái cảm xúc đó. Bởi vì em đang bị dính mắc cái cảm xúc đó với cái hành vi chơi cá độ. Cắt đứt cái vòng lặp đó đi bằng cái cách là bây giờ em sẽ tìm cái công việc nào mà thỏa mãn được cho em cái cảm xúc, cái bản năng muốn được phiêu lưu mạo hiểm của em đó, cái tính nam muốn chiến đấu mạnh mẽ của em đó, thỏa mãn cái cảm xúc đó để em đỡ tìm cái cảm xúc đó trong cái trò chơi kia. Và nếu có ai đó có rủ em thì sẽ là cái điều rất khó khăn cho em, nên tốt nhất là không chơi những cái bạn mà chơi cá độ nữa. Chặn hẳn luôn thứ đó ở trên máy của mình, nó không cho nó quảng cáo vào, không cho nó hiện ra, để nó không vô tình lẩy ra, nhất là nhảy ra đúng cái lúc mà em đang chán, đang kiếm tiền mà không được ấy, thì nó đỡ bị cuốn em đi ha. Cái điều em cần nhất bây giờ là một công việc ra tiền, để nó thứ nhất là thỏa mãn cảm xúc cho em, thứ hai là mang lại cái nguồn tài chính cho em ngay lập tức, để em thấy là em đang làm được ra tiền. Nó làm cho em có cái niềm tin rằng mình có thể tạo ra tiền và mình có thể trả nợ được. Nếu việc với cậu phù hợp thì làm, còn nếu cái việc của cậu mà chưa phù hợp lắm nhưng mà ít nhất nó mang lại tiền cho mình thì cứ làm đi. Mình làm từ việc này mình có thể dần dần chuyển sang việc khác, chứ không thể ngồi đấy mình chờ có một công việc hoàn hảo đến với mình được nhá, được không? Mình cứ làm đi đã, xong rồi dần dần mình tốt lên, tốt dần lên thì những việc cần nhiều cái kỹ năng tốt hơn nó sẽ đến với mình. Mình làm việc đó giỏi, tự nhiên đời sẽ ra mình một việc khó hơn, giỏi hơn cho mình, chứ không ngồi chờ để một công việc 10 điểm đến với mình ngay lập tức nhá. Làm việc mà cũng không có thời gian để ngồi nhìn máy rồi lại nhìn vào mấy cái trò đó nữa, phải không? Vâng, chắc chắn là em từ bỏ rồi chị ạ. Em thấy em mất mát quá nhiều. May mà vẫn còn vợ ở con bên cạnh nha. Thực tế thì vợ con vẫn còn, nhưng mà từ cái thời điểm mà em gây ra sự việc đó, vợ em có đôi lần nói cái câu chuyện ly hôn. Em nghĩ là vợ em tức giận là sẽ nói vậy thôi, chứ còn cũng chưa hẳn là muốn ly hôn đâu. Nói chung là em cũng bảo là không nên nói như vậy. Vậy là cô ấy còn duyên nợ với em nhiều lắm. Còn các cô gái bây giờ mà thấy như thế là bỏ chạy luôn, đúng không? Thì mới là bảo là em còn may vì còn vợ con bên cạnh. Tất nhiên là bị rơi rớt rất nhiều cái niềm tin họ vào bản thân mình rồi. Vâng, đúng rồi. Cái đấy là không tránh khỏi, bởi vì đấy là chính những điều đó mình là hậu quả của những gì mình đã làm ra, chứ phải tại họ đâu, phải không? Là hành vi của mình đã gây ra điều đó, mình phải chấp nhận, phải chịu trách nhiệm. Còn họ đang ở bên cạnh mình là bởi vì mình tốt, không phải mình tử tế, mà bởi vì họ tử tế với mình quá. Dạ vâng. Mình phải nhớ cái điều đó để mình tri ân, mình phải trân trọng. Để mình trân trọng được thì họ mới còn ở lại bên cạnh mình, và họ có thể cho mình cơ hội, họ kiên nhẫn với mình để mình thay đổi, để mà cùng nhau làm lại cuộc sống cho gia đình được ổn thỏa hơn. Còn nếu mà người ta ở lại mà mình không trân trọng điều đó, mình cứ nghĩ là con này chắc là nó cũng dốt quá nên mới không chạy. Tại ra chị nói câu đấy nó không phải nói đùa đâu nhá. Các cụ dạy là tứ đổ tường á là phải tránh xa. Lúc lập gia đình mà nhìn thấy cái người kia mà có cái dấu hiệu tứ đổ tường là phải tránh xa, không bao giờ kết hôn với người như vậy. Thì cá độ phải là cờ bạc không? Chính thức của cờ bạc không? Chè với trai gái ạ. Thì đúng đó. 4 cái tật xấu em nha. Thêm từ hút sách nữa thôi là đủ rồi, là đủ tứ đổ tường rồi nhá. Hút sách là sử dụng những cái chất kích thích, chất nghiện đó, gây nghiện đó em. 4 cái đó là 4 cái thứ gây nghiện rất là kinh khủng, và nó gây ra những cái tác hại rất lớn cho đời con người nào mà đang sử dụng những cái đó, chơi những cái trò đó, và gây hệ lụy rất lớn cho những người liên quan trong đời sống của họ. Thế nên gặp những người đàn ông mà nằm trong cái tật 4 tứ đổ tường đó thì làm ơn tránh xa, đừng có kết hôn với họ. Nhưng vợ em nó dốt, vợ em biết em từ trước đã như thế mà vẫn cưới em. Thế cô dốt thì cô phải lãnh cái hậu quả là bây giờ có ông chồng như này vẫn phải ở bên cạnh đây này. Hiểu chưa? Tại vì tôi đã chọn anh nên tôi chịu trách nhiệm về cái lựa chọn đó. Ít nhất là kiên nhẫn với anh để anh cùng anh vượt qua cái điều này.
Còn tất nhiên là cô kiên nhẫn, cũng không thể kiên nhẫn đến chết được 1-2 lần thôi em à, quá tam ba bận nhá. Mình biết là thôi vợ mình thứ nhất là nó cũng hơi dốt, hai là nó cũng thương mình, còn mới lấy mình và nó còn ở đây với mình, đúng không? Nhưng mà các cụ còn ghê hơn, đó là gặp phải tứ đổ tường không lấy, nhưng lấy rồi cũng bỏ luôn. Thì vợ em phải 2 lần dốt đâu nha, vẫn thương em. Nên là em phải biết là em còn đang rất may vì ít nhất là em còn có một người thương em. Nhưng mà em có thương mình hay không mới là điều quan trọng. Bao nhiêu người thương em mà em không thương em thì cũng chả có ý nghĩa gì. Em hiểu. Em thương em thì tức là em phải làm cho cuộc sống của em trở nên ý nghĩa, trở nên hạnh phúc, trở nên tròn đầy, trở nên rực rỡ, trở nên một cuộc sống đẹp. Em phải biết cách yêu em để em hạnh phúc chứ, phải không? Thì đấy mới là thương. Đây em có thương em thật sự ha. Bởi vì em đang biến em từ một chủ nhân trở thành một nô lệ rồi, từ một chủ nhân trở thành một nạn nhân rồi, một người có năng lực trở thành một phế nhân rồi. Nên nếu em thực sự thương em á, thì em phải làm chủ cuộc sống của em nhá, đừng để cái trò chơi này nó làm hủy hoại cuộc đời em. Nên là cô ấy thương em vẫn chưa phải là cái thứ quan trọng, mà em phải thương được em mới là điều quan trọng nhất. Và cái tình thương của vợ chồng với nhau á, nó khác với tình thương của cha mẹ với nhau, của với con cái ấy em. Cha mẹ thương con cái ấy, là tình thương máu mủ, và đó là tình thương của bổn phận, trách nhiệm với cuộc đời. Con cái chính là sản phẩm của cha mẹ dâng tặng lại cuộc đời, như một cái món quà, như một cái thứ họ đền ơn lại cuộc đời này đã trao cho họ sự sống. Nên một khi họ tạo ra người con sản phẩm đó, họ rất thương cái sản phẩm người con đó của họ, vì đó máu mủ của họ, nhưng đó cũng là trách nhiệm bổn phận của họ. Nên con họ có hư có hỏng họ cũng không bỏ được em ạ. Nhưng mà vợ chồng thì không phải như vậy, họ cũng có trách nhiệm bổn phận với nhau như vậy. Nên là sống với nhau mà cư xử tốt với nhau thì sống tiếp với nhau được. Còn một bên mà cứ tệ hoài, tồi tệ hoài, hoặc là cư xử sai hoài, hoặc là gây tác hại hoài, thì cái người còn lại không thể ở lại cùng mãi được. Bởi vì họ không có bổn phận trách nhiệm đó. Để vợ chồng sống được nhau là hai bên cùng phải hợp tác xây dựng một đời sống chung tốt đẹp với nhau, cư xử tử tế với nhau, chứ không có cái chuyện một người bên này cứ hỏng, cứ sai, cứ phá, còn một người bên kia xây, không có lên được nhà nhá. Và bởi vì họ không phải là bổn phận trách nhiệm với mình như thế, nên là nếu mình tệ quá là họ bỏ đi thôi. Họ phải xây dựng cuộc đời họ lại để họ còn lo cho con cái họ nữa. Bởi vì người phụ nữ mà họ cần cái người để nương tựa em ạ. Họ mạnh mẽ đến mấy thì bản năng của họ cũng là bản năng nữ tính, bản năng đàn ông mới là bản năng nam tính, là bản năng che chở đó em, mang kiếm mồi về cho vợ, nấu ăn cho con cái ấy, kiểu vậy đó, rồi làm ấm áp gia đình là vợ. Nhưng mà người chồng á, bản năng gốc của họ là phải kiếm mồi về, mang kinh tế về cho vợ con, cho gia đình, và vươn cái cánh ra để che chở bảo vệ cho cái gia đình đó. Thế mà bây giờ họ lấy mình xong họ kinh tế không có, được che chở cũng không, là họ mệt lắm đấy. Họ lại vừa phải làm nhiệm vụ của một người mẹ, vừa làm nhiệm vụ của một người cha, thì đứa con lớn lên nó cực kỳ khó khăn, nó bị lệch lạc rất nhiều thứ. Khi họ gồng lên như thế, tất nhiên nó sẽ có rất nhiều vấn đề phát sinh trong đời sống gia đình. Kể cả họ với con họ thôi cũng phát sinh rất nhiều vấn đề. Hoặc đứa trẻ lớn lên nó rất là khó khăn về sống tâm lý em ạ. Thế nên mình muốn tốt cho con mình là phải tốt với vợ mình. Mà mình muốn tốt được với vợ mình là mình phải tốt với mình, vì bản thân mình còn chưa thương mình được, làm sao mình biết thương ai. Thực ra là mình đang thỏa mãn cái bản ngã của mình, cái tôi của mình, cái lòng tham với cái ham mê tính dục của mình đó. Mình thương mình phải mình để cho mình phải thăng tiến lên, phát triển lên, rực rỡ, sống cuộc đời rực rỡ, con cuộc đời mà mình thấy hạnh phúc ấy, thì cái đấy mới là thực sự là thương mình. Tại điểm này em rất là có nhiều suy nghĩ là đi hay ở lại hay như thế nào đó, rất là mệt. Ở đây chị đồng ý cái việc em cảm thấy không được tôn trọng, nhưng mà ở đây mình cũng biết được là cô ấy đang trong một cái tình cảnh khó khăn về mặt tâm lý rất là nhiều. Ngay cái việc mới sinh con, ở cữ stress chăm con một mình, không có chồng bên cạnh thì rất là mệt mỏi rồi, đúng không? Xong rồi lại không hòa hợp được với mẹ chồng, chưa nói gì thay đổi tâm sinh lý sau sinh đi. Người phụ nữ nó như là con cô lột ấy, nó yếu ớt nên nó rất là dựng lên nhiều cơ chế phòng vệ lắm, phải phòng vệ dựng lên để bảo vệ đứa con, nên nó làm cho cái người rất là căng thẳng, dễ nóng tính, dễ gây hấn, dễ lo lắng, dễ buồn phiền, dễ mệt mỏi, stress á. Lại còn thêm cái việc của em nữa, mà việc của em đâu phải là việc nhẹ đâu, việc lớn đó. Nên là không phải chỉ em chán đâu, mà có lẽ là chính cô ấy cũng chán trường nhiều rồi. Thế nên là đôi khi nó bị có những cái hành vi cư xử với em nó thiếu tôn trọng, mà cũng là cái điều dễ hiểu, vì cô ấy không làm chủ được cái tâm lý cảm xúc của mình cái lúc này tốt. Thế nên là mình cũng có thể hiểu là tại sao cô ấy như thế. Có lẽ mình không nên đòi hỏi cô ấy quá nhiều cái lúc này, bởi vì nó hơi quá sức với cô ấy. Có để cho cô ấy tập trung vào việc chăm con thôi. May mà nhà mẹ cũng ở gần rồi, cô ấy nhờ được nhà mẹ đẻ cô ấy ha, thì cứ để cho cô ấy ở bên nhà ngoại để đỡ cái sự xung đột với mẹ chồng đi. Tại vì mẹ em với cô ấy không hợp với nhau, và không hợp với nhau cái cách chăm đứa trẻ. Mà em hiểu cái đứa trẻ ở đây là con của em và vợ em,
nên có người trách nhiệm chính với đứa trẻ là vợ em và em chứ không phải là mẹ em. Ngay cả khi bà tốt với cháu ấy, thì phải hiểu là cái trách nhiệm chính với đứa trẻ đấy là vợ em. Bởi vì nếu có chuyện gì xảy ra với con em thì mẹ nó mới là người chịu trách nhiệm với xã hội này, với cuộc đời này, với nó, chứ không phải là mẹ nó đâu nhá. Thế nên hãy để cho mẹ nó được quyền quyết định cái điều đó. Nếu mà mẹ em muốn giúp cái gì mà vợ em không thích thì thôi mẹ em giảm bớt đi. Và đôi khi có những thứ mà mẹ em thấy là đúng nhưng có thể đúng với thời của mẹ em thôi, hoặc đúng với trường hợp của mẹ em thôi, chưa chắc là đúng với trường hợp bây giờ thời nay hoặc là với vợ em đâu. Em cứ bảo mẹ là nếu mà vợ con nó không nghe hoặc là nó không thấy hợp thì thôi mẹ kệ nó, cho nó tự làm. Cái việc đó em cũng có nói. Mẹ không phải nghĩ làm gì cho mệt đầu ra, chứ cũng không phải là mẹ và vợ con có vấn đề gì với nhau, chỉ là cái cách làm nó khác nhau thôi. Nói như vậy cho mẹ đỡ phải nghĩ ngợi. Vậy là mẹ không làm cho mẹ đỡ mệt, vì tuổi của mẹ không phải là cái tuổi để chăm trẻ con nữa rồi. Đó, mẹ đã chăm con rồi, bây giờ đến vợ con chăm con của cô ấy, cứ để cho cô ấy chăm không sao đâu. Nó để cho bà yên tâm ha. Còn lúc nào cô ấy nhờ mẹ cái gì thì mẹ hẵng làm. Tại khi người ta nhờ mình làm thì người ta sẽ mang ơn với mình. Còn người ta không nhờ mà mình làm thì người ta ghét mình đó, nghĩ là mình can thiệp đó, áp đặt người ta đó. Tự nhiên mình giúp người ta mà mình còn bị mang oán luôn đó. Vậy thôi cứ để cô ấy nhờ hẵng làm ha. Với hai là cô cũng trong cái giai đoạn khó chịu này, cô ở gần nhà ngoại cô ấy để cho nhà ngoại cô đỡ đần cũng được. Dù sao cũng là con họ rồi, cũng biết tính nhau sẵn rồi nên là chiều nhau nó dễ hơn, được không em? Để cho cháu nó lớn một chút rồi em xử lý được mấy cái việc lần xong xuôi, em về thì em đón vợ con vào ở cùng. Thì hiểu trong trường hợp này của em là hơi có những cái khó khăn trong đời sống nhất định nên là em mới đành phải như vậy. Nhưng sau này khi mà làm việc xong rồi trả lời lần xong á, lên cố gắng là vợ chồng con cái ở chung với nhau nó mới xây dựng được mối tình cảm gắn bó. Không một tỷ, nếu mình làm việc như hiện tại mình đang làm ở chỗ mình đang làm đó thì bao nhiêu lâu thì đủ để trả tiền? Khoảng tầm 6-7 năm. Lãi thì thực tế thì là em có nhờ bố mẹ em đứng ra trả. Là thứ nhất là bố mẹ em vay mượn hộ, thứ hai là trong họ hàng rồi ngân hàng. Nói chung là lãi tính theo lãi ngân hàng thôi. Chị hiểu là vì sao mà em lại cứ muốn gỡ, em muốn nhanh đấy ha. Thì em muốn trả lợi cho nhanh, nhưng mà em phải hiểu là đôi khi nó cái việc là tìm ra được cái cách thức đúng là điều rất quan trọng nhé. Chứ nếu mình muốn tìm nhanh mà mình tìm cái cách sai là còn hại thêm, bởi vì không có giả được mà còn gỡ thêm hết lại lần khác là rất nhiều. Lúc đầu 100-200 giờ thấy gần tỷ rồi mà, phải không? Nên mình biết để mình dừng lại, mình biết để đi cái đường sai, cái đường đấy không mang lại kết quả như mình mong muốn thì mình đừng đi con đường đó nữa nhá. Nó không mang lại tiền như mình tưởng tượng, phải không? Thế thì thà 6 năm hoặc thậm chí là 7 năm đi. Nhưng mà biết đâu lúc làm dần dần lương nó tăng, mọi thứ nó tốt hơn, mình làm tốt mọi thứ, mình lại có nhiều cơ hội hơn, mình nhìn ra nhiều thứ hơn để làm á, thì biết đâu chỉ còn 3 năm thôi. Nhưng mà ngay kể cả 5-6 năm thì còn hơn là không bao giờ còn cơ hội, khi mình cứ càng vập vào kiếm nhanh rồi càng lợi lần, đi hết nhà này cái nhà khác, đi hết tiền này tiền khác, cả đời mình cho lợi lần, phải không? Và mọi người không còn chút tôn trọng, không còn chút niềm tin nào vào mình nữa. Nó cũng là cái cơ hội để mình thấy là đấy, một cái quyết định sai lầm có thể phải trả giá bằng 5-6 năm của đời mình đó. Thì sau này đừng bao giờ dính vào đó nữa. Nghĩ theo cách đó chứ đừng nghĩ là 5-6 năm thì lâu lắm thì phải kiếm nhanh, bằng cái cách đó là chết, được không nào? Còn em với vợ thì em biết rồi đấy, hiện tại cô ấy trong cái tình trạng như vậy thì mình lên động viên và an ủi cô ấy, cũng biết cái lỗi của mình thì sửa lỗi bằng cái hành vi của mình thôi, để cô ấy tin tưởng mình dần. Mình không thể bắt người ta tôn trọng mình được đâu em à. Đàn ông cần nhất trong cuộc đời là sự tôn trọng, có nhất là phải từ người vợ của mình, phải không? Cái điều đấy là điều chị nghĩ là rất là bản năng, rất tự nhiên thôi. Nhưng em cũng phải hiểu rằng đây chính là một trong những cái hậu quả mà em phải gánh khi em làm sai. Chị nói em làm sai không có nghĩa để trách cô em, nhưng mà mình phải hiểu là mình làm sai thì nó sẽ có hệ quả, để lần sau mình sẽ làm đúng. Mình học bằng cách sửa sai mà. Chị đang nói cái sai đúng lên một cách tương đối thôi. Em phải nhìn ra được nếu mình làm việc này thì kết quả sẽ ra sao, hậu quả sẽ ra sao, mình gánh được không? Đừng để làm rồi chịu hậu quả rồi mới nhìn ra, nó hơi trễ. Thì bây giờ em nhìn thấy là việc chơi này em sẽ đánh mất hết cái niềm tin, sự tôn trọng của người khác ở em. Không chỉ là cô ấy đâu, có thể là cả những người khác nữa đấy em, họ chưa nói ra. Thế thì cái việc không được tôn trọng người đàn ông trong cuộc đời là rất là đáng sợ, phải không nào? Thế thì đừng làm những hành vi này nữa. Vậy thôi, đó là cách để nó răn đe dạy mình đó. Vậy thì bây giờ mình muốn được người ta tôn trọng mình thì mình cần phải có hành vi như thế nào? Đó là mình hãy làm việc chân chính, mình có bản lĩnh, sai thì sửa, ngã thì đứng dậy. Khi em sửa được sai, khi em đứng dậy em làm được rồi, em trả lợi lần xong á, tự nhiên vợ em tôn trọng em không cần yêu cầu cô ấy tôn trọng đâu. Bởi vì họ tôn trọng em hay không tôn trọng em là do hành vi của em, chứ không phải là em yêu cầu hay đòi buộc đâu, không phải đâu. Tự khi em hành xử đúng, em có bản lĩnh với bản thân mình, có trách nhiệm với bản thân mình, với gia đình mình, tự nhiên họ sẽ tôn trọng em thôi à. Thế nên thay vì đây buồn phiền vì cô ấy không tôn trọng em thì không cần tập trung vào điều đó, tập trung vào hành động của mình,
tập trung vào sửa sai, tập trung vào đứng lên làm lại, trả nợ, tự khắc mọi người sau này sẽ tôn trọng em. Đó là cái kết quả tự nhiên những gì em xứng đáng nhận được. Thì đôi khi đây không phải là cô ấy không tôn trọng em đâu, hoặc là cô ấy có chỉ không tôn trọng em một chút thôi, nhưng mà cái việc em thường xuyên thấy điều đó có thể là chính em đang không tôn trọng em và em đang phóng chiếu điều đó sang cô ấy. Đôi khi em nhìn lại cái quãng đời em đi, những cái giá phải trả, những việc mình sai em thấy chán chưa, em thấy thiếu tôn trọng bản thân em ấy. Bởi vì trước đó em đã làm được nhiều điều tốt, bây giờ tại sao mình lại làm như thế này thì mình thấy mình chán mình ấy em. Mình hiểu mình để mình giúp mình cho được đúng thôi, cho tốt thôi, cho phù hợp thôi. Vậy chủ yếu trong vấn đề của em nó đến từ em à. Nên là mình quay lại với bản thân mình để mình điều chỉnh chính bản thân mình thôi. Và khi mình điều chỉnh được chính mình ấy, thì mọi thứ bên ngoài mình cũng thay đổi dần dần. Chứ còn mối quan hệ của vợ chồng em hiện tại là cũng không phải là quá phức tạp gì cả. Nó chủ yếu đến từ các cái việc của em đã làm mà thôi. Nên nếu mình nhìn nó không đúng là mình sẽ phá hủy một cuộc hôn nhân mà không cần thiết. Trong khi mình còn đang có cơ hội để mà sửa sai, đang có cơ hội để làm cho nó tốt đẹp hơn. Dạ. Thì em có rất nhiều cái suy nghĩ tiêu cực về cái việc là ly hôn hay là không. Nghĩa là em nghĩ trong đầu là chỉ cần một vài sự việc căng thẳng thôi là sẽ dẫn đến cái tình trạng là ly hôn. Biết tại sao không? Bởi vì cái sự việc kia của em nó rất là mệt mỏi á. Và em không giải quyết được mấy cái mệt mỏi đó. Cái việc em nợ lần cờ bạc á, cá độ á, đâm ra là em đang né tránh nó bằng cái việc cũng khốn khổ nhưng nó không khốn khổ bằng thôi. Nên là cái cách trốn né tránh của tâm lý nó trốn từ việc này sang việc khác thôi mà. Giống như cái người mà họ tự hoại mình ấy, bên trong họ đau khổ quá mà họ không giải quyết được, họ mới cắt kia da họ ra để chuyển cái nỗi đau từ tinh thần sang nỗi đau thể chất. Vì nỗi đau thể chất là đau nhưng nó không đau bằng nỗi đau tinh thần. Họ chuyển kênh ấy mà, em hiểu chị không? Nó bớt đi. Thì đây với em là cũng như thế. Nhưng mà cái chuyển kênh đấy nó không giải quyết được vấn đề cho em. Thì việc quan trọng đây là mình phải đối mặt với sự thật, đối diện với những gì mình đã làm ra, nhìn xem có cái vấn đề ở đâu, sai ở đâu thì sửa nó đi. Cái bản lĩnh tuyệt vời nhất của một con người trong cuộc đời là dám nhìn thẳng vào sự thật, đối diện với sự thật và hành xử với nó một cách phù hợp, chứ không phải là trốn chạy, không phải né tránh, không phải chối bỏ. Tất cả những cái cơ chế chị vừa nói, trốn chạy, né tránh, chối bỏ vân vân đó, nó chỉ dùng cho những đứa trẻ con nít, nó chưa có cái tự khả năng để mà bảo vệ nó thôi em. Còn bây giờ mình lớn rồi, mình trưởng thành rồi, mình phải thực sự đứng trên đôi chân của mình, xem mình cần làm gì để thích ứng với nó một cách phù hợp, tốt đẹp.